Mỹ nhân si biết hóa nàng thơ với mũ cói, lệ dĩnh đáng yêu, nhiệt ba như búp bê, lộ tư ngọt ngào. Sở hữu nhan sắc xinh đẹp, dài mỹ nhân si biết như triệu lệ dĩnh, dương mịch, địch lại nhiệt ba triệu lộ tư cần hết mọi tạo hình, kể cả với những chiếc mũ cói đơn giản. Vốn là mỹ nhân tân cương xinh đẹp nhất nhì làng giải trí Hoa ngữ, địch lại nhiệt ba khiến người hâm mộ rung động với vẻ đẹp tự nhiên như búp bê khi kết hợp với chiếc mũ sơm. Không cần quá lộng lẫy như trên thảm đỏ, dương mịch chỉ mặc chiếc áo sơ mi đơn giản kết hợp với chiếc mũ sơm cũng tạo ra khí chất dịu dàng. Triệu Lệ Dĩnh vốn sở hữu gương mặt đáng yêu cùng đôi mắt to tròn trong suốt, khi kết hợp với chiếc mũ rơm khiến Triệu Lệ Dĩnh tràn ngập hơi thở thanh xuân thời niên thiếu. Cầu lực na chát cũng không kém địch lệ nhiệt ba khi sở hữu vẻ đẹp đậm nét tân cương. Trong cầu lực na chát như nàng tiểu thư cao quý khi kết hợp váy nền nã cùng chiếc mũ rơm vành rộng. Dù Dương Tử cũng rất xinh đẹp trong bức hình ảnh tạo hình với mũ cói, nhưng nữ diễn viên vẫn bị chê vào chiếc váy dài khiến thân hình như thấp hơn. Angela Baby chưa bao giờ khiến người hâm mộ thất vọng về nhan sắc, đặc biệt là thần thái dù bất cứ tạo hình nào, kể cả với chiếc mũ cói vành rộng như thế này. Cúc Định Y chưa bao giờ tạo hình xấu trong mắt người hâm mộ, nên chắc chắn không có gì để chê về nhan sắc của mỹ nhân 4.000 năm với chiếc mũ cói. Triệu Lộ Tư vốn mang gương mặt đáng yêu, nên bất cứ tạo hình nào thì Triệu Lộ Tư đều tràn đầy vẻ nữ tính trong sáng, thuần khiết kể cả với chiếc mũ cói. Chung cuối phải nhắc tới Lưu Diệc Phi. Không hổ danh thần tiên tỷ tỷ, khi cả nhan sắc và thần thái trong tạo hình với mũ cói đều sáng chảnh như nàng tiểu thư Monaco cao quý. Cảm ơn cả nhà đã lắng nghe video của PVlog. Cả nhà đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để nhận được những thông tin mới và hot nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!